Kính chào quý vị và các bạn. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Ấn tượng Việt Nam phát sóng vào tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh truyền hình VTC10 Net Việt. Kính thưa quý vị, KRISTOPHER là một họa sĩ tự do người Mỹ. Anh đã từng đến rất nhiều quốc gia để sinh sống và trải nghiệm những vùng đất mới. Việt Nam cũng là một trong số đó. Nhưng khi dừng chân ở đây, sự dung dị của con người và đất nước Việt Nam đã níu giữ KRISTOPHER ở lại. Trong thời gian qua, người họa sĩ đến từ Mỹ đã mang đến một hơi thở mới cho hoạt động nghệ thuật ở thành phố Hồ Chí Minh. Trước khi đến với câu chuyện Chân trời mới của người lãng du KRISTOPHER, kính mời quý vị và các bạn cùng điểm qua những thông tin văn hóa nghệ thuật vừa diễn ra trong tuần qua. Chiều ngày 3 tháng 10, Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Sơn La tổ chức lễ trao giải Liên hoan Phát thanh Truyền hình tỉnh Sơn La lần thứ 21 năm 2014. Tại liên hoan này có 43 tác phẩm truyền hình và 40 tác phẩm phát thanh. Qua đánh giá cho thấy, hầu hết các tác phẩm đều có chủ đề hấp dẫn, đề cập toàn diện các lĩnh vực của đời sống xã hội. Có 38 tác phẩm được lựa chọn để trao giải, trong đó có 8 giải nhất, 10 giải nhì và 7 giải ba. Những tác phẩm xuất sắc sẽ được lựa chọn để tham dự Liên hoan phát thanh và Liên hoan truyền hình toàn quốc tổ chức trong thời gian tới. Vừa qua tại thành phố Đà Nẵng, Hội đồng Anh phối hợp với Đại học Aston Vương quốc Anh và Đại học Đà Nẵng đã tổ chức lễ ra mắt Viện Nghiên cứu và Đào tạo Việt Anh. Hạt nhân của Viện Nghiên cứu và Đào tạo Việt Anh là Trung tâm Nghiên cứu UK ASEAN. Đây là nơi sẽ xây dựng và phát triển năng lực nghiên cứu cho các nhà khoa học trong các lĩnh vực điện tử viễn thông, công nghệ sinh học, tài chính kế toán. Trung tâm sẽ là đầu mối trao đổi những kết quả nghiên cứu và thúc đẩy hợp tác nghiên cứu giữa Vương quốc Anh với Việt Nam cũng như nhiều quốc gia trong khu vực ASEAN. Bảo tàng tỉnh Quảng Ninh, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa qua đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý. Triển lãm gồm các nhóm tư liệu chính như phiên bản của các văn bản Hán Nôm, văn bản Việt ngữ và Pháp ngữ do các triều đình phong kiến Việt Nam và chính quyền Pháp ở Đông Dương thay mặt nhà nước Việt Nam đương thời ban hành từ thế kỷ 17 đến đầu thế kỷ 20, khẳng định quá trình xác lập, thực thi và bảo vệ chủ quyền của Việt Nam với hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa. Cùng với cuộc triển lãm tại Bảo tàng Quảng Ninh, sắp tới, Bộ Thông tin và Truyền thông và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh sẽ tiếp tục tổ chức triển lãm tại huyện đảo Cô Tô. From finger on the pump, make the 6 straight jump from SoCal, Hollywood to the slums, chronic smoke, get burnt by the California sun on the west side, East Coast where you at, just got to New York like a net on a jet to London, to Brazil, to Quebec, like the whole damn world took effect to Ferg, tell them lay back, slow down, better represent when we come to your town, so lay back, slow down. What you represent when we come to your down, say get in with the business, I'ma be there in a minute. I just booked a Paris ticket, thinking Russia need a visit. I'ma run it to the limit, and me on my way to Venice. LA got the people saying la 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 la, Brooklyn saying la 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 la. Phong cách của Chris nó rất là lạ. Cái style vẽ của anh rất là đặc biệt. In the Saigon scene, definitely is something very very vibrant. So I grew up with only my mother and my sister. Our father was not in our life, and my mother had a bad drinking problem. So she passed away when I was 20 from her alcoholism, and it had a big effect on me. I actually never drank any alcohol until I was 26, and my whole life I didn't drink. Even now I don't drink very often, and but in that time I think it affected me. Well, it made me focus more on my music. At first I was playing music, and then when I started to do art, it was a good escape from that hurt. Yeah.
Tuổi thơ dữ dội tưởng chừng sẽ làm cho Christopher trở nên gai góc và khó gần, hay thậm chí có nhiều suy nghĩ tiêu cực trong cuộc sống. Thế nhưng anh lại không dẫm lên bước chân đau khổ như nhiều người, mà tìm kiếm được cho riêng mình một lối đi. Ở đó, cuộc sống dường như trở nên màu nhiệm. Painting is kind of like meditating. Like when you do your painting, you're concentrating on the painting, and everything else kind of from life just fades away. And you can put on some music and paint and draw for hours, and time just flies by. It's like a kind of meditation, I think. Vốn là người tự lập từ nhỏ, Christopher luôn tìm kiếm cho mình một vùng đất mới để khám phá sự tươi đẹp của cuộc sống đời thường ở khắp mọi nơi. Hay sâu xa hơn, mỗi nơi anh đến, mỗi vùng đất anh đi qua, những kỷ niệm đẹp còn đọng lại trong lòng sẽ khỏa lấp những thiếu thốn trong sâu thẳm tâm hồn. Và chỉ còn lại ở trong trái tim những yêu thương từ cuộc sống và những trải nghiệm với thời gian. In America, you know, it's such a new country, so everything is brand new, and there's not as much history. And I love history, so I love going to new countries and being around all of that history, the architecture, the cultures, and so that's my favorite thing about traveling. So for me, traveling, I get to experience new architecture that I've never seen before in person, and I get to experience art, so much great art all over the world. I've been to Belgium, England, France, the Netherlands, and then so there I get to see a lot of old historic art from the Renaissance and stuff like that. But then also traveling in countries like when I went to Thailand, they have a lot of really cool art there that I really enjoyed, like in their temples, the beautiful wall paintings with the Buddhist paintings and stuff. I love all that kind of stuff. So. Nhiều năm rồi, năm nào cũng thế, Christopher dành một khoảng thời gian ngắn nhất định, nhiều nhất là 1 năm, để sống ở một vùng đất mới. Anh từng có rất nhiều hoạt động và có một công việc tốt tại Hàn Quốc, nhưng rồi anh lại rời đi. Và Christopher lựa chọn đến Việt Nam. Việt Nam ban đầu là một cái tên khá xa lạ với chàng trai trẻ này. Nhưng trải nghiệm nhiều, anh có thêm nhiều bạn bè trên thế giới. Thật tình cờ, rất nhiều người trong số họ đã kể về Việt Nam. Ông bà ta vẫn thường nói, tiếng lành đồn xa. Trong tiềm thức của Christopher, Việt Nam đặc biệt hơn nhiều nơi anh đã từng đến. So before living here, we lived in Seoul, South Korea, and we had many teacher friends who say how much they loved Vietnam and they lived here before, and how much they actually wished that they had not moved to Korea and they had stayed in Vietnam. So we had heard a lot of good things. Plus, I had a really good friend in America he is Vietnamese, and he would tell me a lot of cool things about Vietnam. So we were excited to come and experience it, and right away we loved it when we moved here. And plan to stay for a long time. Christopher Kocher là họa sĩ vẽ tranh minh họa làm việc tự do, đến từ Austin, Texas. Các tác phẩm của anh chịu ảnh hưởng mạnh mẽ từ những quyển sách thiếu nhi hoạt hình yêu thích từ tấm bé. Anh cũng bị ảnh hưởng từ trường phái vẽ graffiti, trường phái tranh biếm họa siêu thực hiện đại và nghệ thuật dân gian Mỹ. Đến sống ở Việt Nam, hàng ngày được tiếp xúc với những hình ảnh bình dị của đời sống, được hòa mình trong những thanh âm náo nhiệt của phố phường. Nguồn mạch cảm xúc
trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết trong anh. Definitely, living in Vietnam brings me tons of inspiration from my artwork. There's always something exciting to see that you can draw from to bring into my artwork. Like, I love drawing my characters now on motorbikes and drawing a bunch of characters on there, or they're carrying a bunch of things, or eating street food, or whatever it is. There's a lot of inspiration I can draw from living here. Sài Gòn Outcast ngày nào cũng thế, cứ đến tầm 3 giờ chiều trở xuống lại ngập tràn trong âm nhạc và những hoạt động nghệ thuật mà điển hình là vẽ graffiti. Với nhiều người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật đường phố này, để gọi đây là sân khấu mơ ước thì vẫn chưa, vì sân khấu nhỏ, không có nhiều diện tích tường để thực hiện khát khao sáng tác những bức tranh khổng lồ. Nhưng với nhiều nghệ sĩ đã gắn bó ở đây lâu dài, nhất là với KRISTOPHER, thì Sài Gòn Outcast là một địa điểm đặc biệt và lý tưởng để một người nước ngoài như anh có thể hòa công việc và cuộc sống ở Việt Nam một cách dễ dàng hơn. So I found out about Saigon Outcast before ever coming here through graffiti and street art because I looked up places in Saigon where I could paint street art or paint graffiti, and so Saigon Outcast came up on the internet, and so I knew it was a place that I wanted to go to. I've been painting graffiti for about 12 years now, and through graffiti I find is a really easy way I can travel anywhere in the world and I can connect with local people and local artists who are also interested in graffiti. Đa số người nước ngoài mình gặp ở đây thì rất là nhiệt tình tới đây thì làm một cái dự án dạy học hay là một cái dự án xây dựng gì đó. Thì bạn Christopher thì đặc biệt hơn, cái personality và cái style vẽ của ảnh rất là đặc biệt, cho nên ảnh hút rất là nhiều người. Và mỗi thứ tư ảnh có hồi xưa thì có mở một cái lớp là Doodle Club, trong đó thì ảnh mời mấy người qua vẽ tay chung với ảnh. Cái lớp đó rất là tốt tại vì mọi người có cơ hội để giao lưu với nhau, học hỏi với nhau và make friends. I don't find it difficult for me to create with my style here, even though Vietnam is quite traditional. I try to keep my work very open to anyone, even though I paint characters and monsters. I try to make them friendly and take things from Vietnam and insert them into my art a lot of the time, so that it can be more acceptable or more easy for people to accept. Maybe they'll be eating street food or riding on motorbikes or doing something fun or funny. Đặc biệt hơn, tại đây, Christopher còn được cơ hội thể hiện những loại hình nghệ thuật đường phố mới là trượt ván. Ngoài ra, tại Sài Gòn Outcast còn tổ chức nhiều hoạt động khác như trình diễn dòng nhạc reggae quốc tế với DJ người Jamaica, tổ chức ngày hội X-Game, trình diễn đi xe máy phân khối lớn, nghệ thuật cắt giấy, ý tưởng thiết kế hiện đại, vân vân. Tất cả đã tạo nên một hơi thở mới đầy ngẫu hứng và hấp dẫn với những người trẻ tuổi, nhất là với những người nước ngoài đã và đang khám phá Việt Nam. Lý do mình mở Sài Gòn Outcast thì mình muốn tổ chức một cái cộng đồng, một cái community cho dân họa sĩ, nghệ sĩ và musicians tới một chỗ để giao lưu với nhau, tìm hiểu và học hỏi với nhau. Sẽ mang đến nhiều cái dự án để mình làm cho tốt cho community. Còn mấy người thì vẽ chung với nhau thì có mấy cái dự án đi vẽ mấy chỗ khác, làm từ thiện cho mấy chỗ khác. Trường hợp là đi vô cái mấy trường học cũ
hay là chỗ cho trẻ em mồ côi thì mình sẽ sơn lại, làm đẹp lại cái phòng mà trẻ em đang học. Nghệ thuật đường phố graffiti chưa được phổ biến rộng rãi ở Việt Nam, đôi khi còn có nhiều định kiến. Vì thế mà bản thân Christopher hay anh Nguyễn Nguyên Lĩnh, những người yêu nghệ thuật chân chính, luôn mong muốn truyền tải những thông điệp văn hóa vào những tác phẩm, đồng thời biến những sáng tạo của mình truyền tải yêu thương vào những hoạt động cộng đồng ý nghĩa, và hơn cả là có thể làm đẹp cho thành phố. Through Saigon Outcast, I'll be joining to do some mural projects, a community painting where we'll be painting a local swimming pool to share art with the children who swim there and the families who enjoy swimming there. They'll have artwork on the walls around the swimming pool. Hàng tuần, Christopher tham gia giảng dạy tại Vin Gallery. Đây là một công việc khá mới mẻ với anh, vì từ trước đến nay, Christopher chủ yếu làm công việc vẽ tranh, thiết kế đồ họa và tổ chức triển lãm. Nhưng càng về sau, anh lại càng cảm thấy cần phải có sự sẻ chia. Ý niệm ấy xuất phát từ tình yêu nghệ thuật và từ cả những thiếu thốn của bản thân khi còn nhỏ tuổi. Và may mắn, Vin Gallery luôn tạo điều kiện để Christopher thực hiện nguyện vọng của mình. So working with Vin Gallery, I've had the opportunity to connect to many artists, local and international, as well as doing community projects where I talk to young students about art, and there are different opportunities you can have with art, not only showing art in art galleries, but you can also do graphic design or animation and illustration works. So I like to connect with the youth and let them see that there's many different opportunities you can have with art. We would like to create the awareness for the young kids, and Chris have the same similar concepts as the gallery. So that's why we work out with the art talk, that to have the art talk for the kids, to educate the young children on the art, and then to having an awareness for them, and to bring inspire them as well from a different point of view, that seeing artists working and seeing artists talk by telling the concepts and ideas and everything, I guess that is really helpful and inspired for the children. Ngoài ra, tại đây Christopher cũng đã từng có một cuộc triển lãm cá nhân với thể loại tranh minh họa. Các tác phẩm độc đáo, nhiều màu sắc của Christopher đã tạo ra kiểu câu chuyện để người xem chơi đùa với tâm trí của mình, và rồi đưa mọi người trở về với cảm giác kỳ diệu của tuổi thơ. I want to convey to people, I want to remind people of the books and the illustrations they loved as a child. My illustrations are very influenced from the books I liked as a kid. And as adults, I feel like a lot of people, they forget about imagining or forget how to imagine. And I like to bring them back to that place of when you're a kid and you're reading your favorite book and you're using your imagination to bring the characters alive. I think that adding him in the Saigon scenes definitely is something very, very vibrant, because he is a murals painter and his character is so strong to bring in like the different things in life and telling different stories. I really like it. So next year on March 23rd, I will have a solo exhibition here at Vin Gallery, and it will be all influenced from my life here in Saigon and my experiences here. And I plan to do things like taking my characters and
putting an influence from Vietnam on them. So I will do wood cutout statues, riding on motorbikes, and eating street food. And I plan to make a little scene from the streets of Vietnam and paint on the wall to make it look like a street scene, but with my characters. And I'll do many paintings with influence from. Là một họa sĩ tự do, không bị ràng buộc bởi thời gian và không gian. Vì vậy mà Christopher tham gia khá nhiều hoạt động cộng đồng tại Việt Nam. Một dự án được anh khá tâm huyết trong thời gian qua là dự án tham gia cùng với Sài Gòn Art Book. Saigon Art Book is a community project where they have a sponsor who prints all the books and then they give the books away for free, and they have a 2-day big exhibition. So I like the idea of sharing art for free with the community and getting local people excited about art. Thì cái dự án này nhằm mục đích là mình quảng bá nghệ thuật Sài Gòn tới tất cả mọi người. Thì nó có hai thứ. Thứ nhất là mình quảng bá tất cả những nghệ sĩ đang sống ở Sài Gòn. Cái thứ hai nữa là mình mang cái nhóm nghệ sĩ đó với lại người dân Sài Gòn đến gần với nhau hơn. Khi một cái buổi tiệc, nhưng mà ở đó tụi Long gộp nghệ thuật vô thì tụi Long có triển lãm tranh, có nhạc, có đồ ăn, có đồ uống. Xong rồi nó vào ban đêm nó sẽ vui hơn, mọi người tới, mọi người gặp gỡ những người thích nghệ thuật giống như họ. Xong rồi 3 tháng một lần tụi Long làm một cuốn như vậy, thì một event như vậy. Thì 3 nghệ sĩ phải sống ở Sài Gòn, thì họ sẽ qua cái tác phẩm của họ, họ nói cho mọi người nghe là Sài Gòn trong họ là cái gì. And the whole Saigon Art Book's whole idea is to promote mainly only to local people, which I really like that idea, and not so much foreigners. Because being here as a foreigner, I would rather have local people enjoy my art and be introduced to the local people than to share it so much with foreigners. Because if I'm going to live here, I want to connect with the community here. Điều đặc biệt trong sự kiện, những cuốn sách của Sài Gòn Art Book được phát miễn phí cho mọi người đến tham gia. Tuy hoạt động này mới chỉ được diễn ra một năm nay, nhưng đã thu hút đông đảo bạn trẻ người Việt Nam và người nước ngoài. Đó là cơ hội để Christopher chia sẻ và truyền cảm hứng nghệ thuật đến đất nước mà anh đã chọn để dừng chân. Và hơn cả là cơ hội để Christopher thể hiện tình yêu với Sài Gòn. And with Saigon Art Book, they encourage all the artists to take influence from Saigon and take influences and put it into their artwork that will be printed in the book. So with all of my pieces that I did for Art Book, I try to include different aspects of Saigon that influenced me. With my artwork, I hope that I can inspire local people to see that you can do more with your artwork, that it doesn't have to be just a hobby. You can also make it into a career or your job, and also inspire them to think creatively and be able to use their imaginations the way I draw many characters and think of make a new world kind of, that they could also do the similar. Chân trời mới của Christopher hôm nay là nơi anh thỏa sức sáng tạo nghệ thuật, cũng là nơi anh có thể chia sẻ và cảm nhận sự đầy đủ của bình yên trong cuộc sống. Chân trời ấy mang tên Việt Nam.
When I was younger, I played in my first band when I was about 16 years old. I bought a bass guitar and started playing music, and it was a big part of my life back then. And I played in a kind of punk rock band, and it was a good way of getting anger out that I had when I was younger for my messy home life. So I'd go and play music and shout into the microphone, and it was something that was really kind of therapeutic. But as I got older and I was feeling less angry about those kind of things and let the past be, now instead I focused on art, and art became my outlet instead of music. When I wake up and I just slip back down. So since moving back to Saigon, I met my friend Nick, who is really into music. That's his main focus and passion, and he had wanted to start a band. And I told him, well, I used to play bass guitar, and I decided to get a bass guitar and start playing music with him again. And it's nice because it's a different kind of music than I used to play. I used to play heavy music, and he plays more soft music. And nowadays, that's the kind of music that I'm more into anyways. So it was fun to get together with him and Một chút hoài niệm để nhớ về quê hương của chàng họa sĩ trẻ đến từ Mỹ đã khép lại chương trình Ấn tượng Việt Nam tuần này. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Thân ái kính chào tạm biệt.